Trong quá trình mười mấy năm làm việc phiên dịch, tôi thấy một trong những đề tài rất là tâm đắc, đó là đề tài về những cái tổ chức như là Liên Hợp Quốc, hay là những công ước về biến đổi khí hậu, hay là về hoạch định không gian sinh sống. Tại sao vậy? Bởi vì đó là những cái điều kiện tiên quyết để mà con người có thể sinh sống được và tồn tại lâu dài. Thì các bạn biết là 17 mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc, đó 17 cái gọi tắt là SDG, Sustainable Development Goals. Thì những cái đó tại sao gọi là bền vững? Bởi vì nó phối hợp ba mặt sau đây. Một là mặt phát triển không gian, quy hoạch không gian. Hai là đa dạng sinh học. Và ba chính là biến đổi khí hậu được lồng ghép trong đó. Tại sao sự đa dạng sinh học? Khi mà sự đa dạng sinh học nó không có thì là không có thức ăn, chủ thức ăn của loài người. Và nếu biến đổi khí hậu nó sẽ lật đổ tất cả những cái quy hoạch không gian của chúng ta thành vô nghĩa thôi. Đa dạng sinh học sẽ không tồn tại nếu khí hậu biến đổi theo hướng tiêu cực hơn. Biến đổi tiêu cực hơn có nghĩa là sao? Khí hậu xấu đi, nó sẽ dẫn tới việc là đa dạng sinh học không còn nữa. Mà sự sinh tồn của loài người nó là tổng hòa của những yếu tố rất là ngẫu nhiên các bạn ạ, mới tồn tại được. Những yếu tố mà chỉ cần một yếu tố thay đổi lớn thôi thì sẽ dẫn tới cái sự hủy diệt của những yếu tố khác. Chẳng hạn như tế bào của con người nóng quá thì không tồn tại được, không trao đổi chất được. Hay thiếu ánh nắng mặt trời trong vòng bao lâu, thiếu không khí, thiếu lượng oxy. Những cái điều đó nó rất là hiển nhiên nhưng mà trước giờ thì con người chưa có quan tâm. Do nên ba yếu tố mà được lặp lại thường xuyên, các nhà khoa học đang nghiên cứu và đưa ra để các quốc gia, các chính phủ đang có hướng để làm. Tôi đọc rất là nhiều những cái này để phục vụ được cho những hội thảo của các tổ chức lớn thế giới. Đó là gì? Tôi nhắc lại. Thứ nhất, đa dạng sinh học. Thứ hai, quy hoạch không gian. Và thứ ba là biến đổi khí hậu. Ba yếu tố đó. Quy hoạch không gian, nhiệm vụ này là một nhiệm vụ của các quốc gia, các chính phủ và các tổ chức lớn hơn của chính phủ, tức là Liên Hợp Quốc. Cái khoảng không gian sinh tồn của con người không phải là vô hạn đâu. Ví dụ như diện tích đất nó có giới hạn. Thì như vậy chúng ta có rừng nè, có biển nè, có núi nè, có đồng bằng nè. Thì khoảng không gian đó là những cái khoảng không gian tự nhiên mà nó mở ra cho chúng ta. Hồ nước, rồi dòng sông, nói chung là phục vụ cho mục đích. Như vậy chúng ta phải xem là chỗ nào làm được cái gì. Chỗ nào là để một cái hồ nước, chỗ nào thì cây cối, chỗ nào rừng, chỗ nào để nguyên, chỗ nào làm đường xá. Bởi vì nếu quy hoạch sai, dẫn đến chỗ là những thành phố không có người. Như Brazil đi, khi mà họ quy hoạch một thành phố nhân tạo hẳn đi, họ muốn dời thủ đô từ bờ biển sang đất liền đó, thì họ tạo được một thành phố quá nhân tạo tới mức mà người ta không sống được. Quy hoạch sử dụng đất tích hợp, rồi kế hoạch sử dụng đất của quốc gia, kế hoạch bảo vệ rừng, công ước của Liên Hiệp Quốc nè. Đó là những cái tên phổ biến mà chúng ta có thể kể ra về mặt quy hoạch. Hay là chiến lược đa dạng sinh học quốc gia. Thì những cái tài liệu đó thì người phiên dịch phải đọc hết đó các bạn ạ. Phải đọc để biết rằng là có một tài liệu như vậy và trong đó nội dung nó nói cái gì. Nói chung, nó phức tạp, nhưng thật sự đọc thì hứng thú lắm. Các bạn thấy là mở ra luôn một gì đó giống như một mê cung. Khi mà nó liên tục nó mở ra những cái đường nhánh. Mà nếu chúng ta không hiểu được mình đang muốn tìm cái gì, phục vụ cho buổi hội thảo đó thì mình sẽ bị lạc đường. Nãy giờ tôi đang cố gắng đi vào đường chính cho các bạn biết. Chi tiết thì chưa đi. Trong khi đọc cũng vậy, một người dịch, chúng ta đọc để phục vụ cho việc dịch. Chúng ta không phải là nhà khoa học. Chúng ta đọc để biết kiến thức rồi để phục vụ cho cái đề tài đó. Đôi khi một số nhắc trẻ chúng ta cần phải biết bởi vì những cái nhắc đó đang được bàn tới nhiều. Chẳng hạn như một cái diễn đàn quốc gia về quy hoạch đô thị đi, thì quy hoạch không gian đó sẽ thiên về đô thị. Thì chúng ta phải thiên về đô thị. Thế nào là quyền gọi là quyền phát triển? Là development rights, nó là cái gì? Ví dụ một người có một cái mảnh đất mà không biết làm gì ở đó, anh ta có cái quyền đó thì anh ta có thể bán lại cho người khác cái quyền để phát triển, đúng không? Có khả năng hơn của anh ta để làm. Đấy chính là một tổng thể chiến lược, một cái master plan, một chiến lược tổng thể chứ nó không thể rời rạc, không có thể fragmented. Ví dụ chúng ta không thể chấp nhận được là mình xây dựng một cái khách sạn ở một cái nơi lẽ ra là không có nên làm, bởi vì chỗ đó cần phải giữ cho đa dạng sinh học nó tồn tại. Muốn xây dựng một resort thì chúng ta thấy là đôi khi đâu phải là cứ nộp đơn là được phép xây đâu, bởi vì nếu nó không phù hợp với kế hoạch sử dụng đất thì có thể là không được sử dụng, không được làm. Các bạn có xem cái phim Madagascar, phim hoạt hình, phim thiếu nhi tập 2, nó hay ở chỗ này. Tôi nhớ trong đó có một ví dụ là một đoàn du khách từ nước ngoài tới một cái nước châu Phi, một cái vùng thảo nguyên bình nguyên. Họ quyết định là khi họ hạ trại ở đó, họ căn một cái đập ngang để bắt cá, để mà có nước sử dụng các thứ. Họ biến đổi cái thiên nhiên một cách dữ dội ở đó chỉ bằng xây dựng một con đập.
khi xây dựng như thế thì họ đã làm chết cả một cái cộng đồng những con thú đó ở đó. Chúng ta thấy là vấn đề phim nêu ra là vấn đề rất là lớn các bạn ạ. Đó là một phim thiếu nhi thôi đó nha. Các bạn thấy như thế này, khu đất này là một khu đất rộng, thoáng, đẹp và ở đây có đầy đủ nước, có đầy đủ không khí, có đầy đủ chỗ để mà thiên nhiên nó phát triển lên. Đương nhiên là cái khu này được phép xây dựng cho nên người ta mới xây dựng, và như vậy nó phải nằm trong quy hoạch lớn hơn. Những tổ chức lớn như là tổ chức bảo vệ thiên nhiên quốc tế đó thì họ làm gì? Họ có những nhà khoa học về nhiều ngành, đa ngành. Họ nghiên cứu để mà báo cáo lại Liên Hợp Quốc, và Liên Hợp Quốc đưa ra những hiến chương, những cái luật lệ để phổ biến lại cho các quốc gia. Không phải là muốn làm gì cũng được ở cái quỹ đất của mình hay là quỹ không gian của mình. Cái đó gọi là quy hoạch không gian. Có thể khu này dự trữ sinh quyển nè, khu này đô thị nè, khu kia đường xá nè, khu kia là kho bãi nè, hay là khu này cảng nè. Thì như vậy tránh cái việc mà chúng ta can thiệp một cách thô bạo về thiên nhiên. Chúng ta dựa vào thiên nhiên và sống để cải tạo điều kiện đó thôi. Khi mà đọc lại những cái tài liệu đó thì tôi cảm thấy rất là hứng khởi. Các bạn thấy một cái nơi mà rõ ràng nếu mà bão tố thường xuyên quá thì mình cũng không nên xây dựng cảng biển. Đó là cái chuyện đương nhiên rồi, nhưng mà không phải lúc nào người ta cũng đồng ý, đúng không? Nó tốn rất là nhiều nhân lực, tài lực, vật lực mà chưa chắc đã có tác dụng gì. Một cái cây không chỉ là một cái cây. Đây là một cái sinh cảnh để cho nhiều loại sinh vật khác có thể tồn tại. Các bạn thấy có thể cạnh tranh, có thể có con sâu, đúng không? Mà cũng có thể là những sinh vật khác nó hỗ trợ, chẳng hạn như trong đất. Thì đó tạo nên cái sự đa dạng sinh học. Và khi đọc rất là nhiều như thế rồi tôi cảm thấy là rất là biết ơn là mình sống được trong một cái môi trường tốt. Môi trường mà mình có thể có đủ không khí để thở, có đủ cây cối để ngắm, có thể có lương thực. Thì vậy làm sao quy hoạch không gian cho nó tốt và nó bền vững hơn về cái hướng là SDG, Sustainable Development Goals. Những cái từ khóa đó các bạn phải học thường xuyên nha. Phải học rất là rõ, bởi vì SDG là gì mình phải dịch ra liền. Hay là những cái mục tiêu phát triển bền vững, mục tiêu thiên niên kỷ gì đó, các bạn phải nắm vững nằm lòng đó để nói ra biết liền. Rồi thế nào là tiết kiệm năng lượng nè, chẳng hạn, rồi tiết kiệm giấy in nè. Một cái tác động của mình sẽ đem lại tác động rất là nhiều cho người khác. Ví dụ một công ty, nếu tiết kiệm giấy trong công ty, một khi mà in tài liệu đi, thì một năm vậy đỡ tốn bao nhiêu tiền. Và nếu mà nhân viên công ty đó có thói quen tiết kiệm vậy thì họ sẽ tiết kiệm được bao nhiêu cho toàn bộ gia đình của mình nữa, cho hàng ngàn gia đình như vậy. Thì nó ảnh hưởng tới những cái tác động khác của môi trường, đúng không? Thì đọc những cái điều này để phục vụ cho một cái buổi làm việc thì không những là buổi làm việc, mà tôi thấy nó còn ảnh hưởng tới cái cách suy nghĩ của mình nữa. Nó cái cách nghiên cứu của mình, thí dụ mình nghiên cứu cho đúng cách nè, rồi mình học những cái gì cần học nè, những cái tên tổ chức nè, những cái công ước nè, những cái điều luật nè, đọc rất hay. Và tôi cảm ơn nghề nghiệp phiên dịch viên vì đã đem lại cho tôi những điều đó. Nó mở rộng kiến thức của mình, và những cái diễn đàn chính quy như vậy nó sẽ tạo lên cho tôi một cái cảm nhận về đề tài một cách sâu sắc. Khi mình kết nối được những đề tài như thế với mục đích, trách nhiệm của một người phiên dịch viên để mà truyền đạt trong một cái buổi hội thảo lớn, thì chúng ta cảm thấy là mình có cái giá trị với buổi họp đó, với sự kiện quan trọng đó mang tính quốc tế. Tôi cũng đề nghị một chút xíu là chúng ta sẽ tiết kiệm hơn một chút, tiết kiệm điện, tiết kiệm nước, tiết kiệm giấy in gì đó. Những cái hành động nhỏ nhỏ của mình nó sẽ đem lại tác động khá là nhiều cho toàn bộ đó, cho toàn bộ 3 cái mà phát triển mà tôi vừa kể. Cảm ơn các bạn đã theo dõi vlog phiên dịch viên Interpreters Skills and Knowledge. Hẹn gặp lại các bạn vào vlog sau. Một điều quan trọng trước khi tôi kết thúc, don't forget to subscribe to our channel. Thank you and goodbye.